Xin chào mọi người, con ẹt mới về mà không có ý định quay với con Winner đâu, mà thằng em nó chạy ngang để ghé. Ngồi nói chuyện chơi thì sẵn tiện có con Winner của nó mình lôi ra mình quay cho mấy bạn xem. Thì dù sao, mặc dù cái màu này hình như mình nhớ là cái màu 2022 đúng không? Nhưng mà đây vẫn là phiên bản Winner V3, cũng là một trong những mẫu mới đang được sản xuất. Chỉ có màu là màu năm trước thôi, cho nên là sẵn tiện thì ok, mình sẽ so sánh hai con này với nhau về thiết kế và về công nghệ ha. Còn máy móc đề máy các thứ thì mình sẽ không làm, bởi vì xe này là nó sử dụng lâu rồi, xe cũ rồi. Nếu mà so sánh hai dòng xe này với nhau á, thì có lẽ nó hơi khập khiễng một chút, bởi vì một con thì quá nhiều công nghệ, một con thì giá quá cao, một con giá quá thấp. Sự chênh lệch về giá và về công nghệ nó khá là lớn. Và lúc mà Yamaha ra mắt Exciter 155 á, thì Yamaha cũng có khẳng định là đối thủ của Winner X150 thì đó là con Exciter 150, còn 155 là nó đi một cái hướng đi riêng. Nhưng mà nhiều bạn mặc định hai dòng này nó ngang phân khúc với nhau và nó là đối thủ cạnh tranh với nhau thì yêu cầu mình so sánh rất là nhiều. Thì ok, hôm nay mình sẽ cho các bạn xem hai chiếc xe đặt cạnh nhau như thế nào. Đầu tiên á, là về thiết kế thì ở bên dòng Honda á, thì các bạn thấy đó là những đường gấp khúc giống như cái tờ giấy của các bạn gấp lên rồi các bạn miết vậy đó. Thì đây là những đường thẳng gấp khúc, đó là cái phong cách thiết kế mà mình nhìn thấy được theo con mắt nhìn của mình trên chiếc Winner X V3 này. Các bạn thấy phần ốp đuôi của chiếc Winner X là những đường thẳng gấp khúc nè, đó. Còn bên Exciter nó sẽ là những đường cong thể thao, nó khác nhau. Phong cách thiết kế của bên Exciter, lát mình đi quay cho mấy bạn xem. Các bạn nhìn lại con Winner đi, nó sẽ là những đường thẳng gấp khúc đúng không? Đây vì chỉ là những nhận định cá nhân của mình thôi chứ hãng người ta không có nói. Còn bên dòng Exciter thì nó sẽ hướng về những đường cong nhiều hơn, không phải là ở đời 155 mà từ đời 150 nó đã như vậy rồi. Đó là cái phong cách thiết kế của Yamaha. Các bạn thấy mặc dù nó là những đường cong nhưng mà nó vẫn mang cái nét nam tính, vẫn có mang cái nét cơ bắp thể thao mạnh mẽ trên chiếc xe Exciter 155 này. Đó, nó là những đường cong, các bạn có thể nhìn thấy rõ ràng luôn rồi. Giá bán của Exciter 155 mới dao động, giá đề xuất dao động từ 48 tới 55 triệu và giá bán hiện tại nó mới ra mắt thì cũng tầm khoảng này. Bên mình vẫn bán bằng giá đề xuất. Còn ở bên Winner XV3 là dao động từ 46 triệu ngoài cho đến 50 triệu, đó là giá đề xuất. Còn giá bán thực tế tại khu vực Cần Thơ mà mình hỏi được từ khoảng 37 triệu cho đến 45 triệu. Có thể ở khu vực của bạn thấp hơn hay cao hơn giá thành của hai dòng xe này thì mình không biết, nhưng mà mình cập nhật tại khu vực Cần Thơ là như vậy. Và nó sẽ trên là tầm khoảng có 10 triệu đồng đó mọi người. Đây cũng chưa có khuyến mãi. Đèn của ẹt thì ở trên chiếu gần với chiếu xa nó tách làm hai cụm riêng biệt. Còn Winner thì đèn chiếu gần chiếu xa vậy nó cũng nằm chung một cái cụm chóa đèn ở phía dưới hết. Cái phuộc của Winner thì nó lại to hơn. Tất nhiên mình thích cái phuộc của Winner hơn rồi. Phuộc Exciter thì nó nhỏ hơn. Mặc dù cái hình trình phuộc nó sẽ dài hơn so với Exciter 150 rồi, nhưng mà mình vẫn muốn nó to hơn. Về hệ thống phanh thì phanh của Exciter sẽ là phanh đĩa heo dầu 2 piston ABS, có hệ thống chống bó cứng phanh ABS trên phiên bản mới. Và bên Winner thì nó vẫn có ABS trên một số phiên bản giống như Exciter, nhưng mà ABS trên phanh đĩa của Winner sẽ là heo dầu 1 piston. Cả hai dòng xe này đều là vỏ không ruột hết, lớp không xăm đó. Trên trang web này sẽ ghi gì đó. Lớp xe cả hai dòng xe này đều có cùng kích thước là 90, 80, 17 inch và lớp sau đều có cùng kích thước là 120, 70, 17 inch. Đó là cái sự khác nhau về cái phần mặt trước cũng như là những công nghệ nằm ở phía trước của hai dòng xe này. Rồi các bạn thấy kiểu dáng mặt trước như thế nào? Lần này Exciter 155 nó đã có nét thể thao hơn rồi đúng không? Chỗ này thì nó sẽ trống á, còn bên Exciter 155 thì nó có sẵn cái miếng này, có nhiều người thích, nhiều người ghét. Két nước thì nằm vị trí giống như nhau rồi, đều là có bình nước mát ở phía dưới, làm mát bằng dung dịch. Rồi để thấy thêm sự khác biệt thì mình sẽ đi vào phía bên trong để về cái cụm công tắc và mặt đồng hồ các bạn sẽ nhìn rõ hơn sự khác biệt của nó một chút. Mình sẽ không so sánh về màu sắc nha, tại vì hai dòng xe khác nhau mà so sánh màu sắc gì. Rồi khóa thông minh thì kiểu dáng của hai cái khóa nó sẽ khác nhau. Khóa Smart Key bên này nó sẽ có sạc điện thoại, có đầu USB sẵn luôn, rất là tiện ha, chúng ta chỉ cần cắm dây sạc vô thôi. Là bên Exciter thì các bạn phải mua một cái tẩu chuyển đổi giống như ô tô á, và các bạn có thể sử dụng được nhiều thứ hơn. Ví dụ như mình nghe nhiều người nói là sạc nhanh, sạc chậm và dùng vào một vài chức năng khác nữa. Nhưng mà thật sự là mình thích cái của con Winner hơn, tại vì mình không có xài chức năng khác. Mà về cụm công tắc thì mình lại thích Exciter hơn, trong khi bên Winner nó trống trơn như thế này. Bên này thì cái kèn nó sẽ nằm ở vị trí ngay giữa, xi nhan nó sẽ nằm ở dưới cùng. Tại sao mình thích Exciter hơn? Bởi vì bên này nó sẽ có không phải công tắc đèn mà đó là đèn hazard, và nó có cái công tắc phụ
Nếu bạn nào muốn đổi lại cái công tắc đèn thì các bạn phải tốn thêm chi phí. Nói chung là vẫn có công tắc thì các bạn đổi ha, chứ nó không có trống trơn với bên kia. Đó là cái điểm mình thích. Và điểm mình thích thứ hai ở cái cụm công tắc là cái kèn của Yamaha lúc nào nó cũng nằm ở vị trí dưới cùng. Có thể là thói quen thôi. Về mặt đồng hồ thì cả hai đều sử dụng mặt đồng hồ điện tử, và trên chiếc Winner nó cũng thể hiện đầy đủ tất cả các thông số cần thiết rồi. Xi nhan của nó sẽ giống như là con Exciter 155 ở một vài phiên bản, và đời cũ là nó nằm đèn xi nhan nằm trúng nhau, không biết xi nhan trái hay xi nhan phải luôn. Rồi tất cả các thông số cần thiết cơ bản nó sẽ đều hiển thị trên này, và nó đôi khi nó sẽ hiển thị nhiều thông số trên một mặt đồng hồ để các bạn quan sát được nhiều thông tin hơn nữa. Còn bên Exciter thì các bạn phải chuyển đổi chế độ bằng nút bấm thì mấy bạn mới xem được nhiều thông tin, nó sẽ không hiển thị cùng một lúc đâu ha. Lần này thì xi nhan trên phiên bản ABS nó sẽ hiển thị hai bên, biết xi nhan bên trái hay bên phải có đèn ABS, có một miếng cao su so với cái đời cũ. Và thay vì hai nút bấm bên kia thì nó chỉ có một nút bấm một duy nhất để chuyển chế độ xem thôi, mỗi một lần chỉ xem được một thông tin thôi. Rồi mình sẽ mở cái cốp yên cho mấy bạn xem. Cái mặt đồng hồ nãy mình cho mấy bạn xem thì nói chung là về kiểu dáng thì mỗi người một sở thích cho nên mình sẽ không nói tới. Rồi về cái cốp xe thì cả hai xe này đều giống như là không có cốp thì dùng xe thể thao mà. Dung tích bình xăng của Winner X là 4,5 lít ha. Mình thấy gọi là Winner X V3 nó cũng không đúng lắm mọi người, đáng lẽ là V2 mới đúng không? Tại vì con đầu tiên nó phải Winner X đâu, con đầu tiên là Winner mà. Rồi về dung tích bình xăng của Exciter 155 thì nó sẽ lớn hơn là 5,4 lít. Và cái góp của hai dòng xe này các bạn cũng sẽ không để được cái gì đâu, cả hai đều sử dụng khóa thông minh Smart Key. Thằng này nó có mua cái bao nghe, mình nó có mua một cái bao rồi nha, chứ không phải là nó như thế này nha, ở trong nó mới đúng. Mà mượn đồ của ông ta nên thôi khỏi tháo đi. Rồi về chế độ bảo hành thì cả hai xe đều là 3 năm hoặc là 30.000 cây. Bảo hành bảo dưỡng là trên toàn quốc. Các bạn mua Honda chính hãng hoặc là Yamaha chính hãng đều được bảo hành tại các đại lý trên toàn quốc. Mua xe chính hãng thì nó sẽ yên tâm hơn. Xe mới nha, xe cũ mà không biết ạ. Rồi trước khi đến với cái sự khác biệt tiếp theo thì các bạn xem lại kiểu dáng xe một lần nữa. Và mình cũng nói luôn là mình sẽ không khuyên các bạn mua bất kỳ dòng xe nào trong hai chiếc xe này, tại vì tùy nhu cầu sở thích thôi, giá thành nó cũng khác nhau nữa. Chủ yếu là mình nói đến cái sự khác biệt giữa hai chiếc xe này thôi. Chiếc này khác chiếc kia cái gì, chiếc kia khác chiếc này cái gì thôi. Thì cả Exciter và Winner đều sở hữu hộp số 6 cấp, tức là 6 số á. Mức tiêu hao nhiên liệu của dòng Exciter 155 mới là 1,99 lít trên 100 cây. Cân nặng thì nó sẽ dao động từ 119 cho đến 123 kg tùy phiên bản. Phân khối nó là 155 rồi. Còn bên dòng xe này chúng ta so sánh cân nặng hai chiếc phiên bản giá cao đi, là bên kia 123, bên này là 122. Năm sản xuất của chiếc màu này là 2022 rồi, tại mình nhớ năm 2023 những cái mặt nào nó màu trắng thì phải. Mức tiêu hao nhiên liệu của nó thì nó sẽ tương đương với nhau là 1,99 lít trên 100 cây. Tính ra trung bình 1 lít xăng chúng ta sẽ đi tầm khoảng cả 50 cây, tùy theo người chạy và tùy theo cái mật độ lưu thông trên đường, cũng như tùy theo cái tình trạng xe của chúng ta nữa. Bên Exciter là động cơ SOHC 155 có VVA, còn bên Winner của Honda thì động cơ DOHC 150. Về công nghệ thì dòng Exciter 155 được đầu tư rất là nhiều. Chính vì thế mà Yamaha mới nói là đấu với Winner đó là 150. Tại vì con này nó sẽ mở ra một cái phân khúc mới, nó có những công nghệ ví dụ như 4 bãi đầu tên lửa nè, công nghệ phủ carbon kim cương nè, tăng góc phun xăng và số lỗ phun xăng nè, có chống trượt côn và chống trượt bánh sau. Nó giống như là nhiều bạn cường hóa nó lên là có hai cái ABS cả hai kênh luôn rồi đó. Nhờ cái bộ ly hợp Exit Slipper, ngoài ra nó có hệ thống khung sườn mới, nói chung là vân vân mày mê rất là nhiều công nghệ trên dòng 155. Bên Winner thì chúng ta sẽ được sở hữu một chiếc xe tầm giá nó rất là nhẹ mà nó 150 phân khối, nó sẽ chiếm nhiều phân khúc khách hàng. Cái cản xe thì sẽ có sự khác nhau, bên này thì nó giống như cái sừng trâu hơn ha. Về phương diện này thì mình thích cái cản của Exciter hơn. Còn hệ thống đèn thì bên Winner đều là đèn led hết, kể cả xi nhan cũng là led. Xi nhan này như nghĩ độ lại thì phải, còn bên Exciter là vẫn là xi nhan halogen. Về đặc điểm này thì mình lại thích bên dòng Honda hơn. Phanh sau của hai xe này đều là phanh đĩa hết, phuộc monoshock hết, và mình nghĩ là cái khả năng gian xịn của hai xe này đều có, tại vì bánh xe thể thao lớn mà cái khoảng trống nó cũng lớn, cho nên là các hãng xe đều có bán, các đại lý mới đúng, các đại lý đều có tự nhập về trắng bụng gì để bán hết. Về cái dè sau thì các bạn có thể thấy sự khác biệt của nó rồi. Xi nhan của nó thì nó cũng sẽ giống nhau, nó đều lòi sang hai bên, mỗi người thích một kiểu. Nếu bạn nói dòng Exciter 155 mới nó nhiều công nghệ hơn so với Winner đời cũ, tại vì nó ra sau thì cũng không đúng nha, nó ra trước mới đúng nha. Tại phiên bản mới lần này nó cũng thừa hưởng tất cả các công nghệ của đời trước, chỉ thêm ABS và đổi cái phần mặt nạ trước cho thể thao thôi.
nhưng mà giá thành nó sẽ chênh lệch cao. Nếu mà tính giá thực tế bán ở Cần Thơ là nó sẽ chênh lệch tầm khoảng 10 triệu, còn ở những khu vực khác đôi khi nó sẽ chênh lệch tầm khoảng 15-16 triệu lần cơ. Còn ở giá đề xuất á, thì nếu Winner mà bán bằng giá đề xuất của hãng đề xuất thì bạn sẽ chọn dòng xe nào? Giá đề xuất của Winner là dao động từ 46 đến 50 triệu hơn á. Rồi hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta có thể trao đổi với nhau những thông tin ha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Hẹn gặp mọi người ở video tiếp theo nha. Bye bye.